Chào bạn, mình không chắc bạn từng có nghe nói một ý kiến cho rằng nguồn gốc của văn minh nhân loại là có 4 khu vực: Trung Quốc, Ấn Độ, Ai Cập và Mesopotamia. Nếu bạn từng có nghe nói và tin vào ý kiến này, mình chỉ có thể than thở cho bạn, tại vì ý kiến này là do một người Trung Quốc có tên là Lân Khải Siêu phát minh ra. Đó là một thần thoại để nuôi dân chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc. Đối với những người không phải là người Trung Quốc, nếu tin vào ý kiến này, chỉ có tác hại là bóp méo nhận thức của bản thân mình thôi. Trong video hội viên hôm nay, mình sẽ trình bày một cách đơn giản rằng lịch sử di chuyển của trung tâm văn minh nhân loại là như thế nào. Đầu tiên, nguồn gốc của văn minh nhân loại chỉ có một khu vực, đó là Mesopotamia, và tất cả văn minh khác ngoài châu Mỹ ra đều là vì tự văn minh Mesopotamia kích thích mới phát triển. Mấy bạn coi bức tranh này, đó là diễn biến của bảng chữ cái của các văn hóa. Chúng ta có thể thấy rằng tất cả bảng chữ cái trong bức tranh này đều có một nguồn gốc giống nhau, đó là bảng chữ cái của cổ Ai Cập. Có lẽ bạn thấy bảng chữ cái của cổ Ai Cập trông như chữ tượng hình. Đúng, trong hệ chữ viết này có một số chữ cái là biểu thị sự vật của hình ảnh, nhưng cũng có một số chữ cái chỉ biểu thị một âm thanh. Nói đơn giản là vừa biểu âm vừa biểu ý. Và sau đó, bảng chữ cái của cổ Ai Cập ảnh hưởng đến văn hóa khác. Ngày xưa, văn minh Ai Cập là một vương quốc rất mạnh mẽ, có giao lưu với nhiều văn hóa. Trong đó có một dân tộc gọi là người Semit, và họ có phát triển ra hệ chữ viết của mình. Đó là cái này, Proto-Semitic. Cái này là hệ chữ viết hoàn toàn biểu âm đầu tiên của nhân loại. Mấy bạn thấy bức tranh này, sự diễn biến này là như sau. Ngày xưa, người Semit giao lưu với người Ai Cập, họ nhìn thấy hệ chữ viết Ai Cập trên bức tường của kim tự tháp. Họ nhìn thấy một hình tượng của con bò. Trong tiếng Semit, con bò gọi là elf, và người Semit lấy chữ con bò của Ai Cập đại diện tất cả âm thanh của A. Vì vậy, chữ cái A được sáng tạo ra. Tương tự như vậy, họ nhìn thấy hình tượng của căn nhà. Trong tiếng Semit, căn nhà gọi là Bait, và người Semit lấy chữ căn nhà của Ai Cập đại diện tất cả âm thanh của B. Vì vậy, chữ cái B được sáng tạo ra. Người Semit từng cái sáng tạo các chữ cái của ngôn ngữ của họ. Sau đó viết ra nhiều cuốn sách của họ, và cuốn sách của họ lưu truyền đến chỗ khác. Có dân tộc khác nhìn thấy, vì vậy cũng tự cảm hứng lấy chữ cái của tiếng Semit và đơn giản hóa một chút hay cải thiện một chút để sáng tạo ra chữ cái của ngôn ngữ mình. Trong đó có người Phoenicia. Người Phoenicia là một dân tộc làm thương mại, luôn luôn di chuyển các nơi để làm thương mại. Cho nên cách sử dụng chữ cái để biểu thị ngôn ngữ dần dần ảnh hưởng đến các văn hóa khác, tạo nên các loại chữ cái. Sự ảnh hưởng này có 3 công tầng. Hướng bên Tây ảnh hưởng các ngôn ngữ của châu Âu, bao gồm Hy Lạp và La Mã. Hướng bên Đông ảnh hưởng các ngôn ngữ ở Tây Á, bao gồm tiếng Do Thái và tiếng Ả Rập. Hướng bên Đông hơn ảnh hưởng các ngôn ngữ của Ấn Độ và các văn hóa tự ảnh hưởng về Ấn Độ, bao gồm Đông Nam Á. Nói đến đây, bạn có thấy không? Thực ra tất cả chữ cái trên thế giới này, nguồn gốc của chúng đều là hệ chữ viết của Ai Cập. Nhưng mấy bạn chú ý, người Ai Cập ngày xưa cũng không phải là tự dưng phát minh ra hệ chữ viết của mình. Mấy bạn coi bức tranh này. Hệ chữ viết đầu tiên xuất hiện trong lịch sử nhân loại là cái này, chữ tượng hình của Mesopotamia, thời gian là 5.500 năm trước. Mấy bạn chú ý, chữ tượng hình sớm nhất không phải Giáp Quốc văn của Trung Quốc, đó là xuất hiện vào 3.300 năm trước, muộn hơn chữ tượng hình Mesopotamia 2.000 năm. Và chữ tượng hình Mesopotamia ảnh hưởng hệ chữ viết của Ai Cập, sau đó bằng chữ cái của các văn hóa mới được phát triển ra. Cho nên, nói chuẩn hơn, nguồn gốc của văn minh nhân loại là văn minh Mesopotamia. Chính là ở khu vực Mesopotamia có đồ đồng sớm nhất của nhân loại, có hệ chữ viết sớm nhất của nhân loại, cũng có di tích thành bang sớm nhất của nhân loại, cũng có tạo nên vương quốc sớm nhất của nhân loại. 5.000 năm trước, văn minh nhân loại được sinh ra ở khu vực này và ảnh hưởng đến khu vực lân cận, bao gồm Ai Cập và Ấn Độ. Và khi đó, tức là 5.000 năm trước, Trung Quốc không có hệ chữ viết, cũng không có đồ đồng, cũng không có thành bang, chỉ có các bộ lạc. Tại vì cách xa với trung tâm nhân loại là khu vực không văn minh. Phải chờ 2.000 năm sau, nhà Thanh được xây dựng, người Thanh mang lại các loại kỹ thuật tiến bộ và chinh phục Trung Quốc. Và khi người Thanh vẫn sử dụng chữ tượng hình, người ta đã từ chữ tượng hình phát triển ra bằng chữ cái rồi. Người ta đã có một công cụ rất tiện lợi để viết ra các cuốn sách, nghiên cứu và thảo luận các vấn đề rồi. Và người Thanh vẫn chỉ biết viết bài trên nhém rùa và sơn thú để bói toán, cho nên hệ chữ viết của người Thanh gọi là Giáp Quốc văn. Thế hệ chữ viết của người Thanh là từ phát minh ra hay là từ đâu đến? Trên sự thật, khi Giáp Quốc văn xuất hiện, đã là một hệ chữ viết rất thuần thục rồi, có ngữ pháp nhất định, có quy tắc tạo chữ nhất định, không phải là một hệ chữ viết sơ cấp. Và bây giờ, người ta không có tìm thấy được dấu vết của giai đoạn sơ cấp của nó, cho nên Giáp Quốc văn là hình như bỗng nhiên xuất hiện ở Trung Quốc, không phải là dần dần phát triển ở Trung Quốc.
Nhưng mà không có ai dám nói rằng người thân là dân tộc ngoại lai, tại vì đó là xung đột với thần thoại dân tộc của Trung Quốc. Người ta chỉ dám nói rằng người thân có chịu ảnh hưởng lớn từ văn hóa nước ngoài thôi. Ok, đó là thần thoại cho người Trung Quốc, đó có mục đích duy trì cảm giác tự hào và chủ nghĩa dân tộc của họ. Mình không có ý kiến với điều đó, tại vì mình không phải là người Trung Quốc, họ muốn tin vào gì thì tin vào gì đấy. Nhưng nếu có một người Trung Quốc nào đó vì tin vào thần thoại đó cho nên nghĩ rằng Trung Quốc tự phát minh ra tất cả các thứ là một trong những nguồn gốc của văn minh nhân loại, trung tâm thế giới, và văn hóa Trung Quốc là ưu việt hơn văn hóa khác. Ok, đến bây giờ vẫn không có vấn đề lớn, nhưng nhiều người đó cũng tin rằng văn hóa Trung Quốc không cần hấp thu văn hóa khác, tại vì đó sẽ phá hoại bản sắc của văn minh Trung Hoa. Bản sắc của văn minh Trung Hoa là gì? Nguồn gốc của văn minh Trung Hoa là người thân. Bạn có biết cái mà người thân yêu thích nhất là cái gì không? Cái mà họ yêu thích nhất là bắt con người, giết con người, làm thịt người để cúng tế trong thần linh và sau đó ăn thịt người. Có nhiều chữ trong sách quốc văn đều là hình dung biện pháp bắt con người và làm thịt người. Các bạn thấy chữ tế của cúng tế là một thầy tu nhất thị lên, máu nhỏ xuống núi. Cũng có chữ chậm ý là dình xuống, trong sách quốc văn là dình con người xuống. Đó là một biện pháp cúng tế con người cho thần linh của sông. Cũng có chữ khưng là một sân hô cho người dân ở Tây Bắc, ý là một con người và trên tàu có sừng dê, ý là đối với người dân ở Tây Bắc không có khác biệt gì với con dê, là động vật cho cúng tế và ăn. Nói đến đây bạn có thấy chưa? Theo kiến thức thường lệ, thực ra có thể trực tiếp phán đoán rằng người thân là dân tộc ngoại lai. Khi họ chinh phục Trung Quốc, đối với họ, người dân bản xứ giống như động vật, không phải là nhân loại, cho nên họ có thể thẩm vấn bắt con người, giết con người và ăn thịt người. Thế họ có cúng tế bao nhiêu người? Theo ghi lục giáo quốc văn được phát hiện, nhà thân từng có cúng tế ít nhất 14.000 con người cho thần linh. Thế người thân từ đâu đến? Đối với người Trung Quốc, tất nhiên phải chủ張rằng họ là người Trung Quốc bản xứ, nhưng họ không thể xác định là bắt nguồn từ chỗ nào ở Trung Quốc. Và đối với những nhà khảo cổ nước ngoài thì có thể trực tiếp phán đoán rằng người thân vốn là người dân du mục ở Trung Á, vượt qua Tân Cương, thông qua Đông Bắc nhập vào Trung Nguyên. Nói đơn giản hơn, văn minh Trung Hoa là tạo nên dự trên cuộc chinh phục của người dân du mục. Nhưng mà nếu nói về cho người Trung Quốc, họ tất nhiên là không thể tiếp nhận. Thật ra điều đó cũng không đáng xấu hổ, tại vì đó là hiện tượng phổ biến của lịch sử nhân loại. Người thân là bắt nguồn từ Trung Á, sử dụng kỹ thuật chiến mã và chiến xa và chinh phục Trung Nguyên. Kỹ thuật chiến mã và chiến xa là bắt nguồn từ Thảo Nguyên Á Âu. Trong khu vực này có sinh ra nhiều dân tộc du mục. Văn minh nhân loại là bắt nguồn từ Mesopotamia vào 5.000 năm trước, ảnh hưởng đến khu vực lân cận, có xây dựng nhiều thành bang. Khi đó trung tâm thế giới là ở bên đấy. Vào 3.500 năm trước, các dân tộc du mục dần dần từ Thảo Nguyên Á Âu nhập vào phương Nam, xung kích thành bang cổ xưa, sau đó hỗn hợp với văn hóa bản xứ, cuối cùng xây dựng văn minh mới. Cuộc xung kích này trải qua 1.000 năm, sinh ra mấy văn minh vĩ đại. Một, văn minh Ấn Độ, văn minh Persia, văn minh Hy Lạp. Khi đó có hai trung tâm thế giới, văn minh Hy Lạp và đế quốc Persia. Còn Trung Quốc sau khi lật đổ chính quyền nhà Thân, hấp thu kỹ thuật nhà Thân, Trung Quốc xây dựng nhà Chu, và đến khi văn minh Hy Lạp mạnh mẽ, nhà Chu đã bắt đầu giải tán. Trung Quốc bước vào thời đại Xuân Thu chiến quốc, các chư hầu quốc đánh nhau không ngừng, là khu vực lạc hậu. Trải qua 300 năm, văn minh Hy Lạp chiến thắng đế quốc Persia với cuộc chinh phục của Alexandros Đại Đế. Sau đó đế quốc Alexandros phân liệt, nhưng trung tâm thế giới vẫn là Hy Lạp. 300 năm sau, đế quốc La Mã kế thừa văn minh Hy Lạp, trung tâm thế giới khi đó là đế quốc La Mã. Khi đó, Trung Quốc vừa kết thúc nội chiến, được xây dựng nhà Đông Hán, dân số giảm bớt 65%, là một khu vực rất bi thảm. 200 năm sau, đế quốc La Mã bắt đầu suy yếu, người Persia nổi lên lại, xây dựng đế quốc Sa-san, thế giới bước vào thời đại hai cực, đế quốc La Mã và đế quốc Sa-san. Khi đó, Trung Quốc bước vào thời đại Tam Quốc, là khu vực chiến loạn. 500 năm sau, Hồi giáo nổi lên, chinh phục nhiều nơi, trở thành văn minh tiến bộ nhất khi đó. Mesopotamia trở thành trung tâm thế giới lại. Trung Quốc khi đó là nhà Tần, không chỉ lạc hậu hơn Hồi giáo, cũng lạc hậu hơn Ấn Độ, tại vì nhà Tần đưa người đi Ấn Độ học tập Phật giáo và các loại kỹ thuật, còn thế là Hồi giáo có năng lực chinh phục Ấn Độ. 500 năm sau, người Mông Cổ nổi lên, chinh phục nhiều nơi, tiêu diệt thế lực cũ của Hồi giáo. Cuối cùng, nhờ sức mạnh của người Mông Cổ, Trung Quốc trở thành trung tâm thế giới, tại vì thủ đô của đế quốc Mông Cổ là ở Bắc Kinh. Nhưng chỉ trải qua mấy năm, đế quốc Mông Cổ phân liệt, và sau đó có nhiều nơi thoát ra sự thống trị của Mông Cổ, hay là hấp thu di sản chính trị của đế quốc Mông Cổ, xây dựng nhiều chính quyền. Thế giới bước vào thời đại đa cực, có đế quốc Trung Hoa, có đế quốc Nga, có đế quốc Thổ Nhĩ Kỳ, có đế quốc Iran, có đế quốc Ấn Độ và những quốc gia Tây Âu. Tuy lãnh thổ nhỏ nhỏ nhưng có nhiều thuộc địa ở châu Phi và châu Mỹ. 500 năm sau,
nước Anh đầu tiên hoàn thành công nghiệp hóa và hiện đại hóa, có thuộc địa ở khắp nơi, trở thành trung tâm thế giới mới. 200 năm sau, trải qua chiến tranh thế giới thứ nhất và thứ hai, các thuộc địa châu Âu độc lập, nước Mỹ và Liên Xô trở thành hai trung tâm thế giới mới. 40 năm sau, Liên Xô giải tán, nước Mỹ trở thành trung tâm thế giới duy nhất. Bạn có thấy không? Trung Quốc chỉ có làm một lần trung tâm thế giới, đó là nhờ cuộc chinh phục của người Mông Cổ. Vì người Mông Cổ chinh phục, người Mông Cổ lấy Bắc Kinh làm thủ đô, cho nên Trung Quốc có thể trở thành trung tâm thế giới. Và có nhiều người Trung Quốc luôn luôn nghĩ rằng Trung Quốc luôn luôn là khu vực tiến bộ nhất, chỉ là trong hiện đại mới lạc hậu hơn phương Tây. Thật ra, chỉ nhìn vào mặt kỹ thuật, Trung Quốc không bao giờ rất phát triển. Thậm chí có thể nói rằng chỉ tiến bộ hơn châu Phi và châu Mỹ thôi, thua hơn văn minh Ấn Độ, thua hơn văn minh Hồi giáo, cũng thua hơn văn minh châu Âu. Về mặt văn hóa hay tôn giáo cũng thua Phật giáo, thua Ấn Độ giáo, thua Hồi giáo, thua Công giáo. Chỉ là bây giờ đại đa số người Trung Quốc chỉ biết đọc chữ Hán thôi, không thể đọc tài liệu ngoại ngữ, không đọc kinh điển của văn minh khác, cho nên không biết vị trí của Trung Quốc trong lịch sử nhân loại. Trung Quốc luôn luôn là bên lề của văn minh nhân loại. Nếu so sánh kinh điển Nho giáo với kinh điển của các văn minh khác, thì sẽ phát hiện có nhiều thứ đã tự nghiên cứu và thảo luận rất nhiều trong văn minh khác rồi, nhưng không bao giờ nhắc đến trong văn minh Trung Hoa. Đối với người Trung Quốc, tại vì họ phải duy trì một lãnh thổ rất lớn, cho nên phải sáng tạo ra một thần thoại khoa trương để thuyết phục người dân, đó là sự việc của họ, chúng ta không cần quan tâm. Mình thẳng thắn báo cho bạn, đôi khi mình nhìn thấy những bình luận cho rằng Trung Quốc đại diện văn minh phương Đông, chống cự văn minh phương Tây. Nếu người bình luận là người Trung Quốc thì mình hoàn toàn có thể hiểu biết, thậm chí thông cảm, tại vì đó là thần thoại của họ. Nhưng mà đôi khi là người Việt Nam nói rằng Trung Quốc đại diện văn minh phương Đông, chống cự văn minh phương Tây. Mình là một người nghiên cứu lịch sử và triết học Trung Quốc, mình thực sự không hiểu tại sao người Việt sẽ như vậy. Mình nghĩ rằng chỉ có người Trung Quốc và người Hoa sẽ như vậy thôi. Không ngờ có một số người Việt cũng như vậy. Theo mình, tất nhiên văn minh Trung Hoa có để lại di sản quý báu cho văn minh nhân loại. Đối với các nước có bị ảnh hưởng bởi văn minh Trung Hoa, đều nên kế thừa, học tập và truyền giao cho hậu duệ. Nhưng vì muốn bảo vệ di sản của văn minh Trung Hoa, cho nên từ chối di sản của văn minh phương Tây. Mình chỉ có thể nói đó là một ý định ngu nhơ bỏ. Tại vì so sánh với văn minh khác, di sản của văn minh Trung Hoa rất ít. Người Trung Quốc nên nỗ lực hấp thu các văn minh khác mới đúng hơn. Không hẳn là văn minh phương Tây, cũng bao gồm nhiều văn minh khác. Làm vậy mới có thể làm văn hóa của mình phong phú lại. Bản thân văn hóa Trung Quốc đã rất hời hợt rồi. Và theo mình, sự hời hợt của văn minh Trung Hoa có lẽ là liên quan đến chữ Hán. Tại vì chữ Hán là chữ tượng hình, không thể chữ tượng nhiều trí thức như chữ biểu âm, cũng không dễ phiên dịch và hấp thu văn hóa ngoại lai, không dễ phát triển mình theo thời đại. Và bây giờ Việt Nam đã bỏ qua chữ Hán rồi. Theo mình, thật ra đó là một điểm mạnh cho văn hóa Việt Nam để biến đổi những di sản của văn minh Trung Hoa, biến đổi những khái niệm cổ xưa thành những khái niệm dễ hiểu và logic, và ngôn ngữ hiện đại và ngôn ngữ mới. Nói đơn giản là lý tính hóa, thoát ra những hạn chế hủ lậu. Nhưng mình không chắc ngày tinh hoa của Việt Nam đã có phát hiện biện pháp của nó hay không. Cuối cùng, chúc bạn, chúc các hội viên năm hết Tết đến, chúc gia đình hạnh phúc, tấn tài tấn lộ, tấn an khang.